Bây giờ cây bên này cũng thế này, em sẽ cắt cái phần mồm nó ăn đi nhá, để cho nó ra chồi mới. Những cái chỗ này bây giờ nó sẽ đâm những cái chồi mới cho các chị. Bây giờ chăm nó lên được khó, bây giờ người ta ăn mất rồi, bây giờ cũng phải đành phải chịu thôi, biết làm sao được bây giờ các anh chị. Đó, hy vọng nó sẽ đây này, nó mới nó lú được mấy cái mắt cua rồi các anh chị, mắt bông này. Đây thì mình sẽ dưỡng nó, chăm cho nó nhiều hơn, ưu tiên cho nó nhiều hơn để cho nó phục hồi lại cái bổ tán, là bắt đầu là mình sẽ chỉnh sửa nhé. Đây cái số anh chị này, đó cái số này bắt đầu là lú ra, là mình chăm lại nhá. Đây, những cành này khô luôn này, đây nó có hiện tượng này, mong nó lú mấy cành này ra. Các anh chị cùng xem thử coi phục cây hồi cái cây này coi như thế nào, có liệu có phục hồi được không nhá. Bộ rễ dưới mặn này nhá, đọt non đi các anh chị này. Đấy. Mong hy vọng vẫn đang phục hồi nó được. Thế sau này có cái chồi nào dưới đây mình sẽ tiếp tục nuôi cái chồi ở dưới thân này lên, đưa lên một cái dàn chồi mới để cho nó phát triển. Đấy, bây giờ kích thích cho cái humic vào cho nó bộ rễ nó phát triển cho mạnh, nó đâm chồi ra. Để tạo lại cái bộ tán mới thôi. Khó khăn lắm em mới tạo được cái bộ tán này cho nó đều, nó chia các góc rồi, lá xanh to dày này, lá nó gần tương đương với nhân lá này hết rồi các anh chị. Nhưng mà bây giờ nó ăn hết rồi, nên là cái lá non ra là nó để nó ăn, cái lá già nó đỡ ăn hơn. Nhưng nếu mà nó ăn cả lá già thì mấy cây trong vườn đây là nó ăn hết. Các anh chị đón xem tiếp coi cái cây này nó sẽ phục hồi như thế nào nhé. Mến chào tất cả các bác anh chị quay lại với Năng Tây Nguyên TV nhé, lại là nông dân Tây Nguyên đấy các anh chị ơi. Thì hôm qua thì em đã tiến hành bón phân 3 số cho nó các anh chị, thì cũng đã có 2 trận mưa nhỏ, nó đã làm tan hết phân rồi. Thì hôm nay lại tiếp tục cũng trời vẫn đang mưa nhé, nhưng mà nó có hơi ráo mưa ngớt mưa một xí, thì em sẽ ra vườn và cũng tranh thủ sẽ cột cho mấy cái sầu riêng nhỏ hồi trước đó nó lên xương cá các anh chị. Thì bây giờ nó bị ngả với những cái cành nó bị gục xuống, bây giờ mình sẽ cột nó đứng cây lên để cho nó phát triển, và đồng thời là những cái cành mình sẽ chỉnh tán cho nó nhé, để cho nó ra tán nó đều và nâng cái tán lên cho nó nhé. Nhất là có cái cây bị dê gắn kia thì em sẽ tiến hành khắc phục lại bằng cái cách tạo tán nhân tạo của mình, để cho nó cây nó tán lên đẹp cho các anh chị. Thì bây giờ cũng mời các anh chị cùng đồng hành xem coi mình sẽ nâng một cái cây sầu riêng nhỏ lên, rồi chỉnh cho nó hướng tán như thế nào và điều khiển nó để cho theo ý mình như thế nào nhé. Và mời các anh chị cùng đồng hành nhé. Thì gió mấy hôm nay mưa kiểu là có gió nữa, thì em cũng thấy kiểu là cây nó đảo qua đảo lại nhiều, mình cũng phải lo lấy mấy cái cây này ra chẻ cắm cho nó các anh chị. Này cái cây này cây bị dê ăn, bây giờ thì mình sẽ tiến hành xử lý cho nó các chị. Đấy, có 2 cây, một cây phía trên đó với một cây này, 2 cây em sẽ tiến hành mà nâng lên cho nó. Dê nó ăn rồi, bây giờ thì tán nó bắt đầu nó phủ ra rộng rồi các chị, mình phải điều khiển. Đấy, sau khi dê nó đã ăn phần dưới gốc này các chị, nó lên tút trên này rồi, cắt bỏ hết mấy cái tán kia rồi. Bây giờ những cái này nó cũng bị ăn này, nhưng mà bây giờ nó ra chồi mới rồi. Còn những cái phía trên này thì nó cũng đã ra dài rồi, từ khúc trong đây là dài, lá là bắt đầu là có chiều hướng xanh rồi. Nhưng mà trước thì trồng mấy cây này nó có quẹo qua quẹo lại các anh chị, và lên phía trên này thì cái tán của nó này nhá, nó bị quẹo luôn. Nếu không vừa rồi không cột thì thêm cái cành cà phê này đỡ thì nó đã quặp ngã xuống rồi. Nên là bây giờ thì mình sẽ chống một cái cao hơn để cho cái chồi này nó đứng lên nhá, nó đứng hẳn lên, nó tạo một cái cây nó đứng thẳng. Và những cái cành này nó gục này có chị thấy không, nó gục này mình sẽ níu ra đúng cái hướng của nó để cho nó chia tán ra đều, và đồng thời thì nó khỏi gục cái cành xuống, nâng lên để sau này nó cứng gáp là cái cành nó cứ đi lên này, đó cho nó đỡ.
chứ bây giờ những cành này cũng cành nhỏ nó ra mà nó ra ấy quá là nó bị yếu nha các anh chị, nó gục xuống. Thì các anh chị cùng quan sát trước khi chưa cột này. Đó, cây này là bị dê ăn nhá, là nó bị lép mất phần dưới, nhưng mà bây giờ phục hồi lại như thế này thì cũng ổn lắm rồi. Bây giờ em sẽ điều chỉnh nó thì tí nữa các anh chị cũng thấy thì nó sẽ cứng cáp hơn, và sau khi nó cứng rồi thì nó sẽ vô khuôn khổ rồi thì nó sẽ phát triển thôi. Chỉ hai cây tiêu này, mắc hai cây tiêu này, những cây tiêu này thì nó có hiện tượng là cũng có khi ăn năm nay xong là sang năm là nó cũng ấy rồi, thì mình sẽ chặt cái cây đó ra để cho cây này phát triển nhá. Bên này một cây nữa này, cây nào yếu thì mình sẽ chặt, nói chung là ăn chen lẫn với nhau nên là mình cũng phải chấp nhận thôi. Đấy, đang thử nghiệm cái mô hình là sầu riêng đông con mà phát triển như thế nào, rồi có được không để các bác chị cùng tham khảo nhé. Đấy, bây giờ em sẽ bước vào quá trình cột và các bác chị cùng quan sát nhé. Đấy, không biết ở nơi các bác anh chị trồng sầu riêng thì có làm cái điều này không? Có khi nào mà em thấy các anh chị thấy em rảnh rỗi quá thì các anh chị cũng thông cảm gì nhé. Tại vì đôi lúc mình cũng làm cái sầu riêng mà nó lẫn sang cái đam mê của cây cảnh, nên là nhiều bác cũng phải thông cảm cho em một chị. Đôi lúc có khi là mình áp dụng cái làm cho sầu riêng mà áp dụng cây cảnh mà nó có thể kết hợp được với nhau thì quá tuyệt vời luôn. Đấy, bây giờ thì tháo cây này ra thì cái chỗ này nó sẽ chắc chắn rằng nó sẽ ngã gục xuống này. Đấy, đáng lẽ như một cây sầu riêng mà như người ta là gì mà ăn như thế này thì đúng ra là người ta bỏ rồi, ta sẽ không trồng lại mới luôn. Nhưng mà nếu mà xét như bây giờ mà các anh chị mà quan sát cây này, giả sử như nếu mà trồng lại mới thì còn lâu mới theo được cây này. Tại vì cây này bây giờ nó đã rút tầm đầu của em rồi, mỗi tội là nó bị xương cá rồi, nên là mình cũng chịu khó chăm lại phục hồi. Tại cây này hồi xưa là biết các bạn chị biết không, nằm ở trong cà phê này, khi đi hái cà phê là cái bạt cà phê nó kéo cái nó bị lay cái bộ gốc của nó đi, sau là bắt đầu là nó vàng, nó yếu, nó suy cây nó vàng, nó gì nó vàng, xong cái là khi mình chăm mình phục hồi lại cái là nó lại xanh đẹp trở lại, rồi bắt đầu lại dê lại bục mất. Nên là cây này mà sau này mà thành công mà lên được trái thì cũng nói chứ không phải nó phải cảm ơn mình đã cứu nó và đã phục hồi nó để nó ngày hôm nay nó vẫn tồn tại được, chứ không nó đúng ra thì nó đã phải đào đi mất rồi. Đấy, thấy chưa? Mình chỉ cắm tạm mấy cây này, sau khi cắm cắt ra các bác chị nhìn thế này, đó, nó đã cứng cáp hơn so với nếu mà mình không cột dây nhé. Không cột dây thì chắc khả năng cái cây này thì nó sẽ gục xuống dưới này rồi. Đấy, bây giờ em sẽ bước vào quá trình cột cho nó và tạo dáng, tạo thế cho nó nhé. Trước khi ấy thì mình sẽ chặt mấy cái cây này ra. Đấy, cây này vẫn thấp này, khả năng của cây cao này để một cây làm chủ lực để cho nó cứng nhá, nó cứng mình mới cột vào mới ấy được các anh chị. Sau này nó đã lên nó cố định mà nó vô thành định hình được rồi thì nó cứng thì nó dễ rồi, cứng thì mình sẽ dễ dàng làm hơn. Cắm có trúng rễ dưới không, cắm xa xa thì cũng được, nó có đứt rễ thì sau này mình phục hồi. Này, cắm hơi xa quá rồi, cắm sang bên phía về đây lôi nó dễ hơn các chị. Đấy. Đấy, sau khi cắm một cặp này mình sẽ lôi về đây. Trước tiên thì sẽ lôi vào cột nó trước đã các anh chị. Giờ này ra ngoài này có tí nắng hé lên rồi, ra ngoài muỗi nhiều quá, muỗi nó rít chân rít tay sưng hết rồi. Dây này xé ra nhỏ cho dễ cột. Cây này thì nó cũng có sự kiên trì đó các anh chị, để cho nó trở lại được cái như thế này thì cũng cả một quá trình đấy.
chăm sóc mà dưỡng nó. Hồi xưa là thường thường người ta tự bảo là dê mà ăn đọt, ăn lá của cây, nhất là những cây sầu riêng, thì cây sầu riêng nó sẽ chậm phát triển nhá, lâu phát triển, nó không phát triển, nó không ra lá. Nhưng mà đây thấy bây giờ nhưng mà phía dưới thì nó không nói, nhưng mà phía trên thì nó chưa ăn mấy thì nó ra cành mới thôi, còn cái cành dưới thì nó vẫn có 2 cành này, nhưng mà thế nó vẫn ra phát triển bình thường. Bảo là cả dê ăn vào là nó không phát triển là cũng không hợp lý nhá. Đấy, bỏ kéo này học xe rồi, có kéo này, cầm nó tiện. Giờ thế các bạn chị thấy cột lên mà nó đã đứng lút đầu em rồi, nên là cái này mà các chị bảo đào đi trồng lại mới thì chắc bây giờ mới được khúc rầm rới rồi. Đấy, đôi khi mình phải chịu khó một xí. Đấy, lên tầm trên nữa là lút cây luôn, vừa lút tầm cây luôn. Để các bác chị xem coi, sẽ tạo cái cây này ra coi ra như cái thế như thế nào. Đấy, nó hơi cong cái cây này về, uốn cái cây này cong về bên kia xí, tại vì trước giờ là nó nặng phía này, nó toàn là xương cá, nó gục về bên này. Mà em cũng đã chống mấy cây kia nó yếu quá, bây giờ cái cây này nó cứng thì chống lại đứng thì nó hơi uốn này xí, nhưng mà không sao, sau này là nó sẽ cứ theo cái thế mình là được. Đấy, hiện tại bây giờ cái tán này, tán gục xuống này. Đấy, có nhiều cái mình phải tận dụng cái tán để mà giữ lại, để mình tạo cái sự cân bằng ở dưới cái không gian ở phía dưới nhé. Đấy, bây giờ thì sẽ tiến hành nâng tán lên cho nó. Này trẻ đang hơi mỏng quá rồi, chắc trẻ làm 2 thôi, làm 3 hả? Nó đi không theo cái thớ của mình. Đấy. Được 2 nẹp, bây giờ sẽ cắm và nâng lên. Đấy, nâng đỡ nó cho nó đỡ gục xuống. Luôn tiện mình chia cái hướng thôi các chị, cái hướng bên nào đủ, như bên này có cành thì mình đẩy cho nó sang bên kia một xí để cho nó cân xứng cái dàn tán nhé. Mình tạm thời mình làm nâng này thôi, chứ còn sau này mà nó to ra thì mình tiếp tục sẽ xử lý tiếp, mình sẽ nới ra và nâng tiếp nha các chị. Đấy. Này, cần to bên này trước này, cần to này quan trọng hơn này, to cái hướng bên này, này hướng này đang thiếu này, cho ép về đây một xíu. Đấy, ép về bên này một xíu.
đã chống cây này, thấy chưa? Chống cây, cột cành và kéo các cái tán cành cho nó về các hướng theo mong muốn của mình, để cho nó cứng, nó phát triển đi theo cái hướng của mình, sau này nó dài ra thì tiếp tục chuyển tiếp nhé. Nhưng mà cơ bản từ một cái cây mà bị xương cá nó ngã xuống và một cây bị dê ăn hết đấy, mà bây giờ sơ bộ các anh chị quan sát các góc như thế nào đấy, nó đã thành một cái hình cây sầu riêng có thế rồi và nó cũng có lực rồi. Mình chỉ tác động cho nó thêm nữa là nó sẽ thành một cây đẹp nhé. Đấy, em sẽ bao quát các góc cho bác chị cùng quan sát. Ốc sên này. Ốc sên nó chỉ nó mò lên ăn lá rồi. Đây này. Những chỗ này là những chỗ con ốc sên ăn này các chị, ăn lụng hết lá của mình chưa? Đó, hết trầy xanh này, hết nhện đỏ này, bây giờ đến ốc sên. Đó, các bạn chỉ cùng quan sát lại một lửa cây. Lá to phát triển này. Trên này nó cột thế này. Thấy chưa? Đấy, bây giờ đứng quan sát từ góc bên này xem cái thế nó thế nào. Thấy chưa? Đã thành một cái dạng cây cho các chị. Em nhìn sơ sơ là nó dần dần là sau này một cái hình chóp rồi đó. Tán dưới tán trên là mình sau này điều khiển cái hướng đi của nó, chặn cái đọt của nó là được ok luôn. Đấy, từ góc bên này. Bây giờ thì đứng sang góc bên này nhìn sang thử coi. Đấy, góc nào cũng nhìn thấy có cái thế của nó hết rồi. Thấy chưa? Là một thời gian nữa thôi, nếu mà nó không mắc cái bụi tiêu này thì nó phát triển cực kỳ nhanh luôn này. Nó có cái bụi tiêu nó che cái ánh sáng thì nó vẫn chậm bớt đi nhá. Đấy, bây giờ thì các bạn chị xem cái góc màn hình này, em đưa cái video cũ từ lúc mà thời điểm mà dê nó ăn, các bạn chị cùng quan sát đến bây giờ thời điểm này, cây như thế này nó phát triển như thế này thì đã khác biệt chưa? Và nếu như bây giờ hiện tại như bây giờ như này, mình như cái cây cũ đó với cây này thì mình có nên phục hồi nó hay là mình đào bỏ đi? Thì các bạn chỉ đã có câu trả lời rồi nhá. Đây là mới bắt đầu là nó mới phục hồi thôi, còn sau này nó phát triển nó còn đẹp hơn nữa. Nhưng mà cũng vừa làm nhưng mà vừa cũng chia sẻ để các bạn chị cùng nắm bắt được, để biết là mình có nên bỏ đi không, hay là mình phục hồi, để các bạn chị cùng tự phán xét nhé và tự rút kinh nghiệm. Đấy, còn video em chia sẻ mang tính là giải trí thôi. Đấy, bây giờ em sẽ tiếp tục sang một cây khác để là chỉnh cho nó luôn, rồi sau này nó phát triển tới đâu thì em sẽ chia sẻ tiếp cho các anh chị cùng nắm bắt được cái tình hình nó phát triển như thế nào nhé. Đấy, bây giờ thì cây này nó cũng có cái tình trạng là bị xương cá và nó cũng bị gục rồi, thì hôm nay lại tiếp tục em sẽ tiến hành chống tiếp cho nó nhé. Nhưng bây giờ cái cây này chống lại vẫn tiếp tục là ngắn rồi các anh chị, so với nó thôi cắm cọc xuống là hơi ngắn thôi. Khả năng em sẽ nối thêm cho nó một khúc lên trên nữa, chẻ cái này ra. Đấy, bây giờ chẻ đôi nó ra, kẹp cây vào nó dễ hơn. Đấy. Bây giờ thì cho một cái nẹp tre này vào. Cái này thì chủ yếu chỉnh cái cành xương cá cho nó đứng thôi các chị, với mấy cái cành chia ra thôi, còn cái cành dưới này thì nó tương đối cũng chia cũng tạm ổn rồi. Cái này hy vọng nó lên tầng trên nữa, rồi khi mình cột vào nó đứng cố định rồi thì nó sẽ đi theo một cái hình mới, nó không bị xương cá nữa để nó phát triển nhé. Còn nếu mà xương cá nữa thì mình bắt buộc phải tiếp tục chỉnh tiếp, này cũng hơi mệt một xíu. Cái cây mà nó dễ làm thì mình đỡ phải tác động chỉnh sửa nhiều. Cây mà nó đấy thì bắt buộc mình phải chỉnh sửa. Đấy. Giờ thì chơi nối theo kiểu này cho nó có cái thế cây đi lên là cột cành thôi. Cán cuốc này nó ngắn, cán cuốc bị mục.
Rồi bây giờ sẽ tiến hành, nó đang ngả về phía bên kia nhé, thì mình sẽ tiến hành cắm bên này và đưa đưa tán cho nó về bên này. Đấy. Đấy, rồi cực, đất cứng quá. Đấy. Cho nó hơi ngả về đây một xí, cho nó cong cây một xí không sao. Cây này cũng từ cây bỏ đi các bạn chị, mà mang về trồng rồi nó cũng phát triển. Cái này thằng em nó bán cây giống là nó bỏ đằng sau, cái kiểu là cây nó xấu quá nó không bán cho người ta, nên nó bỏ đi, cái là bỏ tiếc mang ra cắm đại con nó sống không. Rút cuộc hắn cũng phát triển này, cũng lên tốt đẹp. Trồng 5 cây mà có một cây ngay đây, cái bên phía ngoài này hơi kém một xí, còn lại là 4 cây thì có cây này với cây trong kia cũng phát triển cũng tương đối là đẹp. Có một cây phát triển hơi kém thôi. Tức là các bạn chị xấu thì xấu, nhưng mà nếu mà nó trồng mà nó sống, trừ khi nó chết thôi. Chứ nếu mà nó sống thì các bạn chị cố gắng chăm là nó sẽ phục hồi và nó sẽ phát triển như những cây kia thôi, chậm hơn một xí. Thế còn đôi khi có những cây đẹp, hoặc nhiều khi người vườn cây giống người ta bán các bạn chị, họ bán họ bơm thuốc kích thích nhiều để cho cây phát triển, nên là sau này về cái mình trồng xuống là nó sẽ chậm một quá trình nhé. Thì nó cũng giống như cây bị xấu thôi, nên là nó chậm một thời gian bắt đầu là nó mới phát triển lại được. Thì do người ta có thuốc kích thích nhưng mình không có thuốc kích thích để phun qua lá rồi phun dưỡng này kia được, mình chăm không bằng họ được, nên là nó sẽ chậm. Thì nó cũng giống nhau thôi. Đấy, bây giờ em sẽ tiến hành chỉnh cái tán này cho nó thể thành một cái thế đi theo cái hướng của mình nhé. Những chỗ nào có thể cột mà những chỗ nào có thể nâng lên thì sẽ tiến hành nâng. Đấy. Đây, cái phần bên này hai cạnh này gần nhau thấy không, cạnh trên cạnh dưới gần nhau này. Và bây giờ cái phía bên này cũng thiếu này, phía bên này cũng thiếu này, thì các bác chỉ cái tác hại của cái xương cá không? Nó chỉ đi hai bên này thôi, còn cái hai mặt bên này là không có. Nhưng giả sử nếu như các bác chỉ bấm tiếp ở đây hoặc bấm ở dưới này để cho nó lên chồi mới, thì như cái cây bên phía kia hôm trước em cũng đã bấm, thì khi bấm xong nó lại lên lại thì nó cũng bị mất một khúc, nhưng mà sau này lên trên là nó vẫn chia đều hướng nhé, nhưng mà mất một quá trình. Thì bây giờ nếu các anh chị muốn tận dụng cái khoảng này luôn để cành nó chia ra, sau này những cái cành tăm của nó mà nó xỉa ra các hướng thì nó sẽ đan kín lại cái tán cho mình ở phía này thôi. Còn phía trên này lên thì khi mình nó cột cố định nó sẽ được hướng theo một cái đường thẳng lên rồi, thì lúc đó là nó sẽ không giống như ánh sáng, nó không bị ấy, nó loạn nữa, là nó sẽ chia tán đều cho mình. Đến lúc đó thì mình phía trên là tán đều thì mình khỏi cần phải chỉnh nữa. Còn nếu giả sử như nó vẫn bị xương cá giống này nữa thì mình sẽ tiếp tục chỉnh tiếp cho nó nhé. Thời tiết bên Tuệ thì muỗi nó đi qua họ không đập, chứ bây giờ nó cắn đau quá nên em phải đập thôi, không tha cho nó được. Đấy, bây giờ như bên này có cành, đây các bạn chỉ cùng quan sát cái này, thêm một dãy này từ dưới lên trên thấy chưa, đó toàn xương cá không. Bây giờ thì em sẽ tiến hành như cái cành này bây giờ đang có hướng chạy sang này, cành bề tầng dưới này cắt xa này nhá. Những cành này có một cái cành này nó đưa ra này, bây giờ thì cành trên này gần nhau này, thì em sẽ điều hướng cho nó sang đây, đó, vẽ cho nó sang này. Và đồng thời cành tiếp theo thì em cũng sẽ đẩy cái cành này sang bên này. Đấy, đẩy cành này sang này. Cành trên này thì bắt đầu là nó cùng hướng với thằng trên, thì bắt đầu là tiến hành mình sẽ sự sang ra đây, đó, thế là nó chia đều. Cành bên này cũng tương tự như thế, cành này chắc kéo sang đây, đó là một cành. Cành này thì để cho nó đẩy sang đây để cho nó tạo cái thân mới, xong rồi cái cành tăm nó ra. Cành này thì mình cũng tiến hành sẽ đưa sang bên này, điều hướng cho nó để cho nó quen cái hướng sang bên kia. Còn cái này để đây là ok rồi. Sau này cành tăm ra thì mình sẽ tính tiếp nhé.
Sau khi đã cắm cọc và tạo dáng cho nó thì cô bác chị cùng quan sát cái cây sầu riêng bị xương cá, nó đã có một cái diện mạo mới. Thời gian nữa nó sẽ cứng, theo ánh sáng mặt trời vào thì nó sẽ cứng cáp và nó đồng thời nó sẽ phân tán ra dài hơn. Tiếp tục thì em sẽ tiếp tục chỉnh sửa nó tiếp để cho nó một cái cây sầu riêng nó hoàn chỉnh, nó đẹp đúng với cái thế mà mình mong muốn và cái sự thông thoáng để nó phát triển. Đấy. Các bạn chị cùng quan sát một vòng xung quanh đây, từ những hai cành kia cột dây kéo sang này thì thời gian nó sẽ bung ra thì nó sẽ trở lại đây một xí, hoặc là cành nhánh của nó ra, những cành tăm ra thì nó sẽ đan xen nó phụ. Những cành dưới này đi lên thì mình sẽ cố gắng cho nó đi cao lên, và nó đồng thời nó chia những cành cấp 2 ra thì mình sẽ chia từng tầng nó ra nhé. Đây nó có một cành cấp 2 rồi này, đó, một cành cấp 2 đây rồi, thì sau lên dần ra thì mình sẽ chia ra tiếp những cành cấp 2 thì lấp được cái chỗ trống này. Cái khoảng trống này nó đang bị thiếu, hiện tại là cái khoảng trống này đang thiếu các chị, nhưng không có cành nào để mà lôi lại được nữa, chỉ có nhờ những cái cành cây này. Sau này mà những cái tán này đi lên là mình sẽ tiếp tục chia cành cấp 2 đưa ra để cho nó thẳng lên một cái giống người nó đi cạnh chân với cành đọt đó, là để cái cành nó lên cao, cạnh chân với cành đọt, xong bắt đầu chia cành cấp 2 ra thì nó sẽ phủ kín được cái tán chỗ đó bị thiếu. Đấy, các bạn chỉ cùng quan sát như thế này là cũng ổn chưa. Theo như bản thân em thì em kéo như thế này gọi là cũng thấy tạm ổn rồi đấy, chỉ chờ cơ hội nó phát triển tán rộng ra thêm, phát triển thêm nữa thì mình sẽ tiếp tục điều hướng cho nó nữa thì thành một cái cây đẹp. Rồi các bác anh chị cùng sẽ quan sát theo thời gian nó sẽ phát triển đến đâu và nó đi về đâu nhé, để cũng vừa ra chỉnh cho nó sợi gió nữa các bác chị, nó lung lay rồi nó ảnh hưởng đến cái cây sầu riêng đang nhỏ yếu, nên là mình cũng tranh thủ ra để cột níu giữ cho nó cứng cáp và điều tán cho nó luôn để cho nó phát triển. Trên dàn diễn viên điện tử sầu riêng Đông Con này coi nó phát triển tới đâu và cái nguồn lợi thu ở trên cái khu vườn này nó sẽ hiệu quả hay không khi kết hợp cà phê, tiêu và sầu riêng. Đồng thời thì cũng nuôi cỏ để cho nó làm một cái chất hữu cơ để cho nó tạo hóa đất thành tơi xốp, hữu cơ cho đất. Thì cũng trong thời gian sầu riêng đang còn nhỏ với là thoáng thì em cũng tranh thủ kèm theo những cái chân dây nữa để che những cái đoạn mà nó gió, thì vừa làm kiếm thêm thu nhập cái phần khoảng trống, và đồng thời thì mình cũng có cái hàng của chân dây nó chắn gió riêng đấy, kiếm thêm nguồn thu nhập. Thôi em cũng chia sẻ một đoạn video, rất mong sự đóng góp ủng hộ của tất cả các bác anh chị nhé. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé.